Bây giờ mình đang đi xuống, gần tới dưới chân núi rồi. Bây giờ mình tiếp tục đi coi cái thác. Ở dưới này có cái thác mà không biết thác lớn hay là nhỏ. Thì mình sẽ tới đó để coi thử nha. Okay. Đây là cái bảng chỉ đường đi xuống cái thác. Mình sẽ tiếp tục đi. Mình đi sắp tới thác rồi. Đây là cái bảng người ta chỉ cho mình biết còn 200 feet nữa là có cái thác ở đằng trước. Thì bây giờ mình tiếp tục xuống dưới này nha. Good, bây giờ. Đó, đây là cái dòng nước nó chảy xuống. Đây người ta có làm cái hàng rào để không cho mấy người họ đi xuống dưới nước. Cái nước này nó chảy xuống dưới kia, dưới thác, sợ bị té ở dưới kia là chết. Đây là cái dòng nước nó chảy xuống nè. Mình sẽ tiếp tục đi xuống dưới này để coi như thế nào, quay cái cảnh từ dưới này lên. Ở đằng trước họ có làm một cái bậc thang. Đó, cái bậc thang đi xuống. Đây là trên đầu nguồn của cái thác. Mình tiếp tục xuống dưới nha. Họ có làm cái bậc thang này, mình đi lên đi xuống nó dễ hơn. Em bé của Mỹ kìa, nhỏ xíu mà nó đi chơi, đi lên núi, đi chơi trên rừng. Ở cái quan cảnh thiên nhiên ở trên rừng núi, người ta cũng làm bậc thang để cho mình đi cho nó dễ. Mà những cái khu du lịch như vậy người ta không có lấy tiền.
Đó, nhìn con chó của Mỹ này. Con chó đó rất là đắt tiền. Ở chỗ này họ có làm cái sàn để mọi người ở đây họ có thể đứng để ngắm cảnh. Họ làm cái sàn này. Đó. Đó, mọi người thấy cái thác này. Yeah. How do you like that? Ok, mình tiếp tục đi xuống dưới kia để coi cái thác ở dưới kia, dưới chân thác nha. Đó, mình tiếp tục đi xuống. Cái đoạn đường này cũng hơi dài, chạy xuống tiếp dưới kia. Mình đi tới xuống dưới rồi, là dưới chân thác này. Mọi người đang chơi dưới kia. Đây là cái rừng rậm.
một con lọt tôi đâm với một con lọt đấy. Phải. Mình đã tới cái thác rồi, mình quay cái cảnh thác xong rồi mình tiếp tục đi xuống dưới kia nữa, không biết dưới kia nó có cái gì để mình xuống coi thử nha. Cái lọt sao? Thế là thứ từ mà có không? Đó. Cùng chó thác nha cái nào. Hả? Cùng mới chó mới thác nha cái nào. Mình nói đó. Đó. Không cho. Thôi bây giờ mình hết chặng đường đi coi thác rồi. Bây giờ mình đi lên cái bậc thang này, đi lên lại trên cái bãi đậu xe và bắt đầu đi về. Rồi lên bậc thang này tới đỉnh kia chắc đuối luôn. Bây giờ thấy ai cũng mệt hết rồi. Bây giờ trời tối rồi, mệt
Mặt trời nó còn chiếu sáng, gần 6 giờ tối rồi. Vâng, cho tay được. Ở đây nghỉ ngơi một tí. Đây có cái ghế, mình nghỉ ngơi một tí. Được quá. Này lây là nó tới. Ôi trời ơi. Bữa nay công nhận mình đi rất là mệt. Hồi nãy vừa lên trên kia trên núi đá xong rồi đi xuống nữa. Rồi bây giờ lại đi lên cái bậc thang này nữa. Rất là mệt. Rồi hồi sáng mình có đi tập thể dục nữa, cho nên mình cũng hết sức. Bây giờ tiếp tục đi lên. Giờ mới đi có nửa đường, còn một nửa đường nữa để chắc đuối luôn. Ok, cuối cùng đã tới đích, tới đỉnh thác rồi. Mệt quá trời, bước không nổi nữa. Mọi người đã mệt hết rồi, đuối sức hết rồi.
Đang trên đường về thấy một con nai rất là mập mập đang gầm cỏ ngay cái chỗ đầu xe luôn. Đấy, thấy con nai ở Mỹ không có sợ người hết. Kiểu này ở Việt Nam là làm thịt rồi. Bán làm thịt rồi. Mình đang quay phim nữa. Đang trên đường về thì có một ai đang đón hầu như nó không có sợ gì hết. Ồ, đây là trái cây, không biết cây gì. Trái táo à? Ồ, hèn chi trái táo nè. Hèn chi con nai này nó ăn trái táo. Có trái táo rất là nhiều. Hèn chi con con nai đang ăn trái táo. Đây là trái táo nè. Hèn chi con nai này nó đi ăn trái táo ban ngày ban mặt, nó không sợ người ta. Trái táo rất là nhiều. Đó, ngay trên đường đi luôn. Đó, trên kia có cái nhà của người ta kìa. Ở trên đó có nhà người ta. Đây là chỗ đầu xe nè. Rất nhiều xe đi xung quanh mà nó vẫn không sợ. Giờ nó thấy mấy người đang quay nó rồi nó sợ nó đi. Nó chạy vô rừng rồi. Hôm nay mình đã đi một đoạn đường dài, mình đã đi chơi trên núi đá xong rồi, mình đi chơi thác xong rồi, mình đã ngắm được cái khung cảnh thiên nhiên ở trên rừng núi. Mình cảm ơn quý vị đã cùng đồng hành với tôi suốt quãng đường ngày hôm nay. Xin cảm ơn mọi người đã xem cái TV của mình nha. Rồi hẹn tất cả mọi người rồi vào cái video khác nữa. Xin chào tạm biệt.